Xin chào tất cả quý vị, tôi là Trần Nghĩa, là một chuyên gia tư vấn bất động sản đầu tư. Hôm nay, Nghĩa xin chia sẻ với quý vị về một chủ đề mà tốn rất nhiều giấy mực của các nhà báo trong thời gian qua, đó là lạm phát. Có lẽ thuật ngữ lạm phát không còn xa lạ gì với người dân Việt Nam, đặc biệt là các nhà đầu tư. Chắc hẳn nếu anh chị đã từng trải qua thời kỳ lạm phát thì anh chị sẽ hiểu được ảnh hưởng nghiêm trọng của nó tới nền kinh tế Việt Nam cũng như tới túi tiền của anh chị như thế nào. Vừa rồi thì Nghĩa đọc được một bài báo nói về tình hình nợ công cũng như tình hình bộ chi ngân sách của Việt Nam. Bên cạnh đó thì Nghĩa dành thời gian nghiên cứu về quá trình lạm phát của Việt Nam từ trước tới giờ. Thì thực sự Nghĩa cảm thấy lo lắng cho túi tiền của bản thân cũng như của anh chị. Nếu chúng ta không quản trị được đồng vốn, chúng ta không tìm được những kênh đầu tư phù hợp thì có lẽ lạm phát sẽ ảnh hưởng rất nghiêm trọng tới tài chính của chúng ta. Trước hết thì Nghĩa sẽ cùng anh chị điểm lại những cột mốc, những chặng đường lịch sử lạm phát của Việt Nam. Có một điều mà nếu không nghiên cứu thì ít ai ngờ tới, Việt Nam đang giữ kỷ lục về lạm phát. Có thể thời gian vừa qua nếu chị đọc báo thì chị sẽ thấy rằng tỷ lệ lạm phát của Venezuela đang cao kỷ lục khi mà người dân đi mua sắm thì phải cân tiền. Với tỷ lệ lạm phát năm 2016 cán mốc 480% thì đối với Việt Nam, tỷ lệ lạm phát năm 1986 đã là 775% và tỷ lệ lạm phát ba con số kéo dài trong suốt 3 năm 1986 đến năm 1988 đã ảnh hưởng rất lớn tới nền kinh tế Việt Nam. Một ví dụ điển hình minh họa đó là một cá nhân gửi tiền tiết kiệm 270 Việt Nam đồng tương đương với 2 chỉ vàng năm 1984. Đến năm 2014, cá nhân đó rút ra con số cả gốc cộng lãi chỉ là 4.385 đồng, tương đương với một mớ rau. Theo dõi tiếp thì anh chị có thể thấy thời điểm gần đây lạm phát cũng ảnh hưởng khá lớn tới nền kinh tế của Việt Nam. Năm 2008, tỷ lệ lạm phát của Việt Nam là 18,89%. Năm 2011, tỷ lệ lạm phát là 18,58%. Rõ ràng với lịch sử lạm phát của Việt Nam thì việc theo dõi nền kinh tế, đưa ra những dự đoán về lạm phát là một việc cực kỳ quan trọng. Nếu anh chị dự đoán đúng thì anh chị sẽ đưa ra những biện pháp quản trị, cân đối dòng tiền và đưa ra những hình thức đầu tư để sao cho nếu có xảy ra lạm phát thì ảnh hưởng của nó tới túi tiền của anh chị sẽ là thấp nhất. Theo anh chị, năm 2017 tỷ lệ lạm phát của Việt Nam là bao nhiêu? Nghĩa sẽ cùng anh chị điểm lại những con số để đưa ra những dự đoán chính xác nhất. Năm 2016, chính phủ dự kiến vay 452.000 tỷ và đặt kế hoạch trả nợ 273.000 tỷ. Đây là những con số chính về kế hoạch vay trả nợ của chính phủ đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ký. Khoản vay này dùng để bù đắp bộ chi 254.000 tỷ và vay đảo nợ 95.000 tỷ. Bên cạnh đó thì theo kế hoạch tháng 7 năm 2017, Ngân hàng Thế giới WB sẽ tuyên bố chấm dứt ODA với Việt Nam. Sau đó Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB, các nhà tài trợ song phương cũng chuyển hình thức hỗ trợ Việt Nam sẽ vay thành nguồn vay thương mại. Từ những con số trên thì anh chị có thể thấy khả năng lạm phát của Việt Nam thời gian tới là rất cao. Chính vì vậy anh chị nên có những kế hoạch với dòng tiền của mình. Anh chị nên tìm những kênh đầu tư để bảo toàn danh mục vốn, làm sao cho tỷ suất lợi nhuận của mình là cao nhất, tránh ảnh hưởng của lạm phát. Ở video tới thì Nghĩa sẽ chia sẻ một số những kênh đầu tư mà được khá nhiều nhà đầu tư đang lựa chọn để bảo toàn danh mục vốn của mình. Anh chị có thể nhấn vào nút đăng ký để theo dõi những video chia sẻ của Nghĩa. Cảm ơn anh chị đã theo dõi video.